Lâm Canh Tân nói tôi không thể quên những giây phút ở cạnh Triệu Lệ Dĩnh, niềm vui, sự ngọt ngào, sự ấm áp, sự xao xuyến, sự e lệ. Tôi thực sự chúng hòa hợp với nhau. Có những người bước qua cuộc đời ta rất nhanh, nhanh đến mức chỉ sau một thời gian ngắn, gương mặt họ đã trở nên mờ nhạt trong ký ức, nhưng cũng có những người, chỉ cần từng ở cạnh nhau một khoảng thời gian thôi, cũng đủ để lại dấu vết rất sâu trong trái tim. Với Lâm Canh Tân, có lẽ Triệu Lệ Dĩnh chính là một người như thế. Khi anh nói rằng mình không thể quên những giây phút ở cạnh cô, không thể quên niềm vui, sự ngọt ngào, sự ấm áp, sự xao xuyến và cả sự e lệ từng tồn tại giữa hai người, rất nhiều khán giả đã cảm nhận được trong những lời ấy không chỉ là sự hoài niệm đơn thuần. Đó giống như một đoạn ký ức đã được cất giữ rất lâu, đến mức ngay cả khi thời gian trôi qua, nó vẫn còn nguyên cảm xúc như ngày đầu tiên. Có lẽ điều khiến con người ta khó quên nhất không phải là những khoảnh khắc lớn lao, mà chính là những điều rất nhỏ, một ánh mắt vô tình chạm nhau giữa phim trường đông người, một nụ cười xuất hiện đúng lúc đối phương mệt mỏi nhất, một câu nói tưởng như bình thường nhưng lại khiến trái tim rung động rất lâu. Những cảm xúc như thế thường không đến ồn ào, nhưng một khi đã tồn tại thì rất khó biến mất. Lâm Canh Tân từng là kiểu người khiến người khác cảm thấy anh khá lạnh lùng. Anh không phải người thích thể hiện cảm xúc quá nhiều trước công chúng. Ngay cả trong các buổi phỏng vấn, anh cũng thường chọn cách trả lời ngắn gọn, đôi khi còn cố tình pha trò để tránh nói quá sâu về cảm xúc cá nhân. Nhưng mỗi lần nhắc đến Triệu Lệ Dĩnh, ánh mắt và giọng nói của anh lại thay đổi rất rõ. Đó không phải sự thay đổi quá lớn để ai cũng dễ dàng nhận ra ngay lập tức, nhưng nếu quan sát kỹ, người ta sẽ thấy ánh mắt anh dịu đi, khóe môi xuất hiện một nụ cười rất nhẹ, như thể chỉ cần nhớ lại những ngày tháng ấy thôi cũng đủ khiến tâm trạng trở nên khác hẳn. Anh từng nói điều khiến mình không thể quên không phải là những khoảnh khắc quá kịch tính, mà là cảm giác được ở cạnh Triệu Lệ Dĩnh trong những ngày bình thường nhất. Những ngày quay phim kéo dài đến tận khuya, những buổi sáng cả đoàn phim đều còn mệt mỏi, những lần hai người cùng ngồi đọc kịch bản trong im lặng, hay những lúc cô bất ngờ bật cười vì một câu nói đùa rất nhạt của anh. Chính những điều nhỏ bé ấy lại trở thành ký ức khiến người ta lưu luyến lâu nhất. Có lần anh kể rằng Triệu Lệ Dĩnh ngoài đời không hề giống hình ảnh mạnh mẽ mà nhiều người thường nghĩ, thực ra cô rất dịu dàng, chỉ là cô không thích thể hiện sự yếu đuối ra ngoài. Có những lúc áp lực công việc lớn đến mức gần như kiệt sức, cô vẫn chỉ im lặng cố gắng hoàn thành mọi thứ thật tốt. Lâm Canh Tân từng nhìn thấy những khoảnh khắc như thế rất nhiều lần, và chính điều đó khiến anh càng muốn ở gần cô hơn. Không phải kiểu rung động mãnh liệt như trong phim, mà là một cảm giác rất tự nhiên muốn quan tâm, tự nhiên muốn khiến cô vui vẻ hơn một chút, tự nhiên muốn ở cạnh cô lâu hơn một chút. Đôi khi tình cảm chân thật nhất lại bắt đầu từ những điều giản dị như thế. Có một khoảng thời gian, khán giả luôn cảm thấy bầu không khí giữa Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh rất đặc biệt, không cần cố tình thể hiện điều gì quá rõ ràng, chỉ cần đứng cạnh nhau thôi cũng tạo ra cảm giác rất hòa hợp. Nhiều người nói họ giống hai mảnh ghép có tính cách hoàn toàn khác nhau nhưng lại bổ sung cho nhau một cách kỳ lạ. Triệu Lệ Dĩnh điềm tĩnh, kín đáo và trưởng thành, Lâm Canh Tân lại mang cảm giác thoải mái, đôi khi trẻ con và thích làm người khác cười. Nhưng chính sự khác biệt ấy lại khiến cả hai ở cạnh nhau rất tự nhiên. Có lần trong hậu trường, Triệu Lệ Dĩnh đang chăm chú xem lại kịch bản thì Lâm Canh Tân bất ngờ ngồi xuống cạnh cô rồi nói đùa điều gì đó. Ban đầu cô chỉ cố nhịn cười, nhưng cuối cùng vẫn bật cười thành tiếng. Khoảnh khắc ấy sau này được fan chia sẻ rất nhiều, không phải vì nó quá lãng mạn, mà vì nụ cười của cô lúc đó thật sự rất khác, rất thoải mái, rất nhẹ lòng, giống như ở cạnh anh, cô có thể tạm quên đi những áp lực mà mình luôn phải gánh chịu. Và có lẽ đó cũng là lý do Lâm Canh Tân nhớ mãi cảm giác ấy. Anh từng nói sự ngọt ngào giữa họ không phải kiểu quá phô trương, nó giống một dòng nước rất nhẹ, chậm rãi nhưng đủ khiến lòng người ấm lên. Một ánh mắt quan tâm khi đối phương mệt, một chai nước được đưa đến đúng lúc, một câu hỏi rất nhỏ như hôm nay em có ăn gì chưa? Những điều ấy bình thường đến mức nhiều người có thể không chú ý, nhưng khi thật sự để tâm đến một người, con người ta sẽ nhớ tất cả. Điều đặc biệt nhất có lẽ là sự xao xuyến mà anh nhắc đến. Ở độ tuổi và vị trí của họ, người ta thường nghĩ cảm xúc sẽ trở nên lý trí hơn rất nhiều, nhưng hóa ra khi gặp đúng người, trái tim vẫn có thể rung động theo cách rất ngây ngô. Lâm Canh Tân từng kể có những lúc anh vô thức nhìn Triệu Lệ Dĩnh rất lâu rồi đến khi cô quay sang mới vội vàng tránh ánh mắt đi chỗ khác, một hành động rất nhỏ thôi nhưng lại khiến fan cảm thấy vô cùng chân thật. Bởi sự e lệ ấy không giống diễn xuất, nó giống phản ứng tự nhiên của một người khi đứng trước người khiến mình rung động, và Triệu Lệ Dĩnh dường như cũng cảm nhận được điều đó. Có những lần cô chỉ im lặng nghe anh nói rồi khẽ cười, có những lần ánh mắt cô dừng lại trên gương mặt anh lâu hơn bình thường một chút. Không ai nói ra điều gì quá rõ ràng, nhưng chính sự không rõ ràng ấy lại khiến cảm xúc giữa họ trở nên đặc biệt hơn. Có lẽ điều đẹp nhất trong mối quan hệ của hai người không phải là việc họ có thật sự thuộc về nhau hay không, mà là việc họ từng khiến nhau cảm thấy vui vẻ, bình yên và được thấu hiểu.
Trong một thế giới mà ai cũng bận rộn chạy về phía trước, việc gặp được một người khiến mình muốn chậm lại để tận hưởng từng khoảnh khắc ở cạnh họ vốn đã là điều rất hiếm. Lâm Canh Tân từng nói điều khiến anh tiếc nhất không phải là thời gian đã qua, mà là vì những ngày tháng ấy trôi quá nhanh. Khi còn ở trong khoảng thời gian đó, anh nghĩ mọi thứ sẽ còn kéo dài rất lâu. Nhưng đến lúc ngoảnh lại mới phát hiện những ngày cùng nhau cười đùa trên phim trường đã trở thành ký ức từ bao giờ không biết. Có lẽ vì vậy mà anh càng không thể quên cảm giác được nhìn thấy Triệu Lệ Dĩnh mỗi ngày. Không thể quên cảm giác chờ cô xuất hiện giữa phim trường đông người, không thể quên sự ấm áp rất nhẹ mà cô mang lại, cũng không thể quên cảm giác trái tim mình từng rung động rất tự nhiên như thế. Rất nhiều khán giả sau khi nghe những lời chia sẻ ấy đều cảm thấy xúc động, bởi đôi khi thứ khiến người ta đau lòng nhất không phải là chia ly, mà là việc biết rằng đã từng có một khoảng thời gian rất đẹp đến mức sau này nghĩ lại vẫn không thể quên được. Có người nói câu chuyện của Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh giống như một bộ phim thanh xuân dành cho người trưởng thành, không quá ồn ào, không quá kịch tính, nhưng từng chi tiết nhỏ lại khiến người khác nhớ mãi, giống như cảm giác của một buổi chiều rất yên bình, một cơn gió rất nhẹ, một ánh mắt vô tình, hay một người từng bước vào cuộc đời mình rồi để lại rất nhiều dịu dàng. Đến cuối cùng, điều khiến Lâm Canh Tân lưu luyến có lẽ không chỉ là Triệu Lệ Dĩnh, mà còn là phiên bản của chính anh khi ở cạnh cô, một phiên bản nhẹ nhàng hơn, chân thật hơn và biết rung động nhiều hơn, bởi có những người xuất hiện không phải để thay đổi cả cuộc đời ta, mà chỉ để khiến một đoạn thanh xuân nào đó trở nên đặc biệt đến mức nhiều năm sau nhớ lại, trái tim vẫn sẽ âm thầm mềm đi vì họ. Có một điều rất kỳ lạ trong cảm xúc con người, khi đang ở trong một khoảng thời gian hạnh phúc, người ta thường không nhận ra nó quý giá đến mức nào, chỉ đến khi mọi thứ đã trở thành quá khứ, khi những ngày tháng ấy không còn lặp lại nữa, người ta mới hiểu vì sao bản thân cứ mãi nhớ về nó. Với Lâm Canh Tân, những tháng ngày ở cạnh Triệu Lệ Dĩnh dường như chính là một khoảng ký ức như thế. Anh từng nói rằng điều khiến anh nhớ mãi không chỉ là bản thân Triệu Lệ Dĩnh mà còn là cảm giác rất đặc biệt khi ở cạnh cô, một cảm giác mà không phải ai cũng có thể mang lại. Có những người xuất hiện trong đời khiến ta cảm thấy hồi hộp, có những người khiến ta vui vẻ, có những người khiến ta rung động trong chốc lát, nhưng rất hiếm có người vừa khiến ta cảm thấy bình yên, vừa khiến trái tim vô thức mềm lại mỗi khi nhìn thấy họ. Và có lẽ Triệu Lệ Dĩnh đối với Lâm Canh Tân chính là như vậy. Anh từng kể rằng ban đầu bản thân cũng không hiểu tại sao mình lại để ý cô nhiều như thế, bởi ở ngoài đời, Triệu Lệ Dĩnh không phải kiểu người quá nổi bật theo cách ồn ào. Cô thường im lặng hơn mọi người tưởng, nhiều lúc chỉ lặng lẽ ngồi ở một góc đọc kịch bản hoặc suy nghĩ về cảnh quay tiếp theo. Nhưng chính sự yên tĩnh ấy lại khiến người khác rất khó rời mắt, giống như giữa một nơi quá náo nhiệt, người duy nhất thật sự bình thản thường là người khiến người khác chú ý nhất. Có những ngày trên phim trường rất mệt, mọi người gần như đều kiệt sức sau hàng chục giờ quay liên tục, nhưng Triệu Lệ Dĩnh hiếm khi than phiền điều gì, cô luôn cố gắng giữ trạng thái tốt nhất trước mặt mọi người. Lâm Canh Tân nhìn thấy tất cả những điều đó, anh nhìn thấy lúc cô cố gắng che đi sự mệt mỏi bằng nụ cười rất nhẹ, nhìn thấy những lần cô âm thầm học thoại đến khuya, nhìn thấy cả những khoảnh khắc cô ngồi im lặng một mình khi áp lực quá lớn. Và rồi anh nhận ra bản thân bắt đầu để tâm đến cảm xúc của cô nhiều hơn mức bình thường. Có lần đoàn phim quay ngoại cảnh dưới thời tiết rất lạnh, gió lớn đến mức mọi người gần như không thể đứng yên lâu ngoài trời. Trong lúc nghỉ giữa cảnh quay, Triệu Lệ Dĩnh lặng lẽ kéo áo khoác sát người hơn một chút rồi tiếp tục xem lại kịch bản. Lâm Canh Tân lúc đó không nói gì, anh chỉ đi lấy một ly nước nóng rồi đặt xuống cạnh cô. Triệu Lệ Dĩnh hơi bất ngờ, ngẩng đầu nhìn anh vài giây rồi khẽ cười nói cảm ơn. Khoảnh khắc ấy thật sự rất nhỏ, nhưng nhiều năm sau anh vẫn nhớ, bởi đôi khi cảm xúc chân thật nhất lại không nằm trong những điều lớn lao, mà nằm ở việc ta vô thức muốn chăm sóc một người, muốn khiến người ấy cảm thấy dễ chịu hơn một chút, muốn nhìn thấy người ấy cười nhiều hơn một chút. Đó là thứ tình cảm rất tự nhiên, không cần cố gắng, cũng không thể giả vờ. Lâm Canh Tân từng nói ở cạnh Triệu Lệ Dĩnh khiến anh cảm thấy rất thoải mái. Không phải kiểu thoải mái vì có quá nhiều chuyện để nói, mà là cảm giác dù cả hai im lặng cũng không hề gượng gạo. Có những buổi tối quay phim xong rất muộn, cả đoàn đều mệt đến mức không muốn nói thêm câu nào, nhưng chỉ cần ngồi cạnh nhau một lúc, bầu không khí cũng đã đủ khiến tâm trạng nhẹ đi rất nhiều. Đó là cảm giác mà không phải ai cũng có thể hiểu. Khi con người trưởng thành hơn, họ thường không còn dễ rung động như lúc còn trẻ, nhưng nếu thật sự gặp đúng người, trái tim vẫn sẽ có những phản ứng rất ngây ngô. Lâm Canh Tân từng vô thức nhìn Triệu Lệ Dĩnh rất lâu trong lúc cô đang nói chuyện với người khác, đến khi cô quay sang bắt gặp ánh mắt ấy, anh lại lập tức quay đi như thể sợ bị phát hiện điều gì. Các fan từng nói sự e lệ ấy xuất hiện trên gương mặt anh rất rõ, không phải kiểu ngượng ngùng cố ý, mà là phản ứng tự nhiên khi một người bất ngờ đối diện với cảm xúc thật của chính mình. Điều đáng nhớ nhất giữa họ có lẽ là sự hòa hợp rất khó giải thích. Không cần cố gắng chiều theo nhau, không cần phải thay đổi bản thân quá nhiều, mọi thứ cứ tự nhiên diễn ra như thế.
Triệu Lệ Dĩnh hiểu được lúc nào Lâm Canh Tân chỉ đang đùa để khiến không khí bớt căng thẳng, còn anh lại hiểu được khi nào cô thật sự mệt dù cô chưa từng nói ra. Sự thấu hiểu ấy không đến từ một vài ngày, nó đến từ việc cả hai đã vô thức quan tâm nhau bằng những điều rất nhỏ trong suốt khoảng thời gian dài. Có những hôm Triệu Lệ Dĩnh vừa hoàn thành cảnh quay khó, Lâm Canh Tân sẽ là người đầu tiên nhìn cô xem trạng thái có ổn không. Có những lúc anh pha trò quá mức, cô sẽ là người kéo anh lại bằng một ánh mắt bất lực nhưng dịu dàng. Những tương tác nhỏ như thế dần trở thành thói quen, và đôi khi điều đáng sợ nhất không phải là yêu một ai đó, mà là việc đối phương đã trở thành một phần quen thuộc trong cảm xúc của mình từ lúc nào không biết. Có lẽ vì thế mà sau này khi nhớ lại, Lâm Canh Tân mới nói anh không thể quên cảm giác vui vẻ khi nhìn thấy cô giữa trường quay đông người, không thể quên cảm giác xao xuyến rất nhẹ mỗi lần ánh mắt hai người chạm nhau, không thể quên sự ấm áp mà cô mang đến trong những ngày công việc áp lực nhất, cũng không thể quên cảm giác trái tim mình từng mềm đi vì một người nhiều như thế. Điều khiến khán giả xúc động nhất không phải là những lời ngọt ngào anh nói, mà là cảm giác mọi ký ức ấy đều rất thật. Người ta có thể diễn một cảnh tình cảm, có thể tạo ra chemistry trước máy quay, nhưng không ai có thể giả vờ nhớ một người bằng ánh mắt như thế suốt nhiều năm. Mỗi lần nhắc đến Triệu Lệ Dĩnh, trong giọng nói của Lâm Canh Tân luôn có một thứ cảm xúc rất nhẹ nhưng rất sâu, giống như anh đang nhớ về một khoảng thời gian mà bản thân từng rất hạnh phúc. Một khoảng thời gian không quá hoàn hảo nhưng lại đủ dịu dàng để sau này nghĩ lại vẫn cảm thấy tiếc nuối. Rất nhiều người từng hỏi liệu giữa họ có thật sự tồn tại tình cảm hay không, nhưng có lẽ câu trả lời đôi khi không còn quá quan trọng nữa, bởi dù mối quan hệ ấy được gọi tên thế nào, thì những cảm xúc họ từng dành cho nhau vẫn là thật. Sự vui vẻ là thật, sự quan tâm là thật, sự rung động cũng là thật, và đôi khi trong cuộc đời này, có được một người khiến mình nhớ mãi bằng tất cả những cảm xúc dịu dàng nhất đã là điều vô cùng quý giá rồi. Có thể nhiều năm sau nữa, cả hai sẽ tiếp tục đi trên những con đường riêng, sẽ gặp thêm rất nhiều người, trải qua thêm rất nhiều chuyện, nhưng có lẽ sẽ luôn tồn tại một góc rất riêng trong ký ức của Lâm Canh Tân dành cho Triệu Lệ Dĩnh, một góc chứa đầy những buổi tối quay phim kéo dài, những nụ cười vô thức, những lần tim khẽ rung động, những ánh mắt vội vàng tránh đi vì e lệ, và cả cảm giác rất bình yên khi được ở cạnh một người thật sự hòa hợp với mình. Bởi đến cuối cùng, thứ khiến con người lưu luyến nhất chưa bao giờ là những điều quá lớn lao, mà là cảm giác từng có một người khiến mình trở nên dịu dàng hơn cả chính bản thân mình trước đây.